Xin chào các bạn. Bạn hãy tưởng tượng có hai trader có cùng số vốn là 1.000 đô, với cùng một chiến lược, cùng một điểm vào lệnh, nhưng chỉ sau vài tháng, một người cháy tài khoản, người còn lại vẫn tiếp tục giao dịch và phát triển. Điều khác biệt nằm ở đâu ạ? Không phải chỉ báo, không phải chiến lược, không phải may mắn, mà là yếu tố cực kỳ quan trọng, quản lý vốn Forex. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một trader nên mạo hiểm bao nhiêu tiền cho mỗi lệnh và đâu là quy tắc vàng giúp bạn tránh khỏi cơn ác mộng mang tên cháy tài khoản. Hãy cùng theo dõi đến cuối video nhé. Ở đó thì tôi sẽ giới thiệu thêm đến các bạn một quy tắc quản lý vốn của các trader chuyên nghiệp. Tuy nhiên, nó chỉ áp dụng cho những người có kinh nghiệm thôi nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu quản lý vốn trong Forex là gì. Khi nghe đến quản lý vốn thì nhiều người nghĩ ngay đến việc chia vốn, tính lót hoặc là tính đòn bẩy. Nhưng bản chất của quản lý vốn đơn giản hơn rất nhiều. Quản lý vốn đó là quyết định trước bạn sẽ mất bao nhiêu tiền nếu giao dịch sai. Hãy chú ý, không phải kiếm bao nhiêu mà là mất bao nhiêu. Trader mới thường tập trung vào lợi nhuận, trong khi trader chuyên nghiệp lại tập trung vào rủi ro. Đây chính là sự khác biệt lớn nhất. Giả sử bạn có tài khoản 1.000 đô, bạn quyết định mạo hiểm 20% cho mỗi lệnh. Nếu thua 5 lệnh liên tiếp thì điều gì sẽ xảy ra? Tài khoản gần như bị phá hủy. Ngược lại, nếu chỉ rủi ro 1% cho mỗi lệnh, bạn có thể thua hàng chục giao dịch liên tiếp mà vẫn còn vốn để tiếp tục. Điều này cho thấy một chiến lược trung bình với quản lý vốn tốt thường tồn tại lâu hơn một chiến lược xuất sắc nhưng lại quản lý vốn kém. Trong giới giao dịch, một trong những nguyên tắc nổi tiếng nhất mà có thể bạn đã nghe ở đâu đó là quy tắc 1%. Nghĩa là bạn giao dịch chỉ chấp nhận rủi ro tối đa 1% tài khoản cho mỗi lệnh đó. Ví dụ, tài khoản của bạn là 1.000 đô, 1% vốn tương đương với 10 đô. Nếu stop loss bị chạm, bạn chỉ mất 10 đô, không hơn. Điều này giúp trader giảm áp lực tâm lý, tồn tại lâu hơn, tránh được những tổn thất lớn. Đây là quy tắc được rất nhiều trader chuyên nghiệp áp dụng. Tuy nhiên cái quy tắc 1% này hay là quy tắc 2% tới đây mà tôi giới thiệu đến các bạn trong cái slide tiếp theo thì nó cũng chưa phải là tất cả nhé. Để tồn tại được lâu dài, một quy tắc khác rất là thú vị cho quản lý vốn sẽ được tôi giới thiệu đến các bạn ở phần cuối của video này. Đây là một quy tắc mà các trader chuyên nghiệp hay áp dụng. Các bạn nhớ theo dõi đến cuối nhé. Vâng, trước đó thì chúng ta sẽ tìm hiểu về quy tắc 2%. Nó linh hoạt hơn so với quy tắc 1% nhưng cần kỷ luật. Ví dụ, tài khoản của các bạn có 1.000 đô, rủi ro tối đa là 20 đô cho mỗi lệnh. Mức này vẫn thường được xem là tương đối an toàn. Tuy nhiên, khi tăng rủi ro, biến động tài khoản cũng tăng theo. Do đó, người mới thường nên bắt đầu với mức thấp hơn trước khi nghĩ đến việc tăng quy mô giao dịch. Bây giờ chúng ta hãy nói đến những cái mức rủi ro nguy hiểm. Nếu bạn đặt mức rủi ro là 5% cho mỗi lệnh, 10% cho mỗi lệnh, hoặc thậm chí 20% cho mỗi lệnh, bạn đang đặt tài khoản của mình vào tình trạng rất rủi ro. Ví dụ, khi rủi ro 10% cho mỗi lệnh, bạn chỉ cần thua liên tiếp 10 lệnh thì tài khoản gần như bị xóa sổ. Điều đáng nói đó là, ngay cả những trader giỏi nhất cũng có chuỗi thua. Vì vậy, nếu hệ thống của bạn không chịu nổi một chuỗi thua bình thường, đó là dấu hiệu cho thấy mức rủi ro đang quá cao. Những người mới thường hỏi, tôi nên vào bao nhiêu lót? Nhưng thực ra, câu hỏi đúng nên là, tôi chấp nhận mất bao nhiêu tiền? Quy trình nên là, bước 1, bạn hãy xác định quy mô tài khoản. Bước thứ 2, xác định phần trăm rủi ro cho mỗi lệnh. Ví dụ, 1%. Bước thứ 3, bạn tính số tiền tối đa chấp nhận mất. Và bước thứ 4, bạn dựa trên mức stop loss đó để tính khối lượng giao dịch cho phù hợp. Tất nhiên, nó còn tùy thuộc vào trạng thái cái lệnh giao dịch của bạn nữa nhé. Cái khoảng stop loss nó là bao nhiêu pip, thì khi đó kết hợp với số tiền mà các bạn có thể mất, các bạn tính ngược trở lại ra cái số lot mà các bạn giao dịch là bao nhiêu. Lưu ý ở đây là số tiền tối đa chúng ta có thể mất cho mỗi lệnh nó nằm trong cái khoảng đó, chứ không phải là chúng ta cố định về cái số pip chúng ta đặt stop loss đâu ạ. Điều này nó sẽ giúp cho mọi giao dịch đều nằm trong giới hạn kiểm soát. Có thể bạn không tin, nhưng cái hệ thống quản lý vốn nó sẽ quan trọng hơn cái tỷ lệ thắng theo cái chiến lược giao dịch của bạn. Điều này có lẽ khiến nhiều trader bất ngờ. Có thể là bạn sẽ không cần một cái chiến lược với tỷ lệ thắng quá cao. Ví dụ với chiến lược giao dịch của mình, một trader thắng 45% số lệnh, nhưng luôn giữ được cái tỷ lệ lợi nhuận rủi ro tốt, thì họ vẫn có thể tăng trưởng tài khoản của mình. Ngược lại, một trader thắng 80% số lệnh, nhưng mỗi lần thua lại mất rất nhiều, cuối cùng vẫn có thể thua lỗ. Các cái tính chất trên là một cái sự thật rất là thú vị của xác suất thống kê. Và điều này nó cho thấy quản lý vốn trong Forex quan trọng không kém gì chiến lược giao dịch. Sau một lệnh thua, trader thường nghĩ chỉ cần tăng số lot sẽ gỡ lại. Đây là con đường nhanh nhất dẫn đến cháy tài khoản. Bởi lúc đó, cảm xúc thay thế kế hoạch, hy vọng thay thế kỷ luật,
rủi ro tăng lên nhanh chóng. Trader thành công luôn làm điều ngược lại, họ giữ nguyên nguyên tắc quản lý vốn dù đang thắng hay là thua. Trader mới thường hỏi tôi có thể kiếm bao nhiêu, trong khi trader chuyên nghiệp lại hỏi tôi có thể mất bao nhiêu. Nghe có vẻ bi quan, nhưng thực tế đây chính là tư duy giúp họ tồn tại. Bởi trong Forex, nếu bảo vệ được vốn, bạn luôn còn cơ hội. Nếu mất hết vốn, mọi cơ hội đều kết thúc. Có một câu hỏi mà rất ít trader mới tự hỏi mình. Nếu lệnh giao dịch này thua, điều gì sẽ xảy ra? Nếu câu trả lời là tài khoản của tôi sẽ bị ảnh hưởng rất lớn, thì rất có thể bạn đang mạo hiểm quá nhiều. Một giao dịch chỉ nên là một giao dịch, nó không nên trở thành yếu tố quyết định rằng bạn có tiếp tục ở lại thị trường hay là không. Trader chuyên nghiệp luôn hiểu được rằng mỗi lệnh chỉ là một phần nhỏ trong hàng trăm giao dịch họ sẽ thực hiện trong tương lai. Họ không đặt kỳ vọng quá lớn vào một lệnh, cũng không đặt quá nhiều tiền vào một lệnh, bởi họ biết không một giao dịch nào có thể đảm bảo chiến thắng tuyệt đối. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng trong Forex, biết thua nhỏ là một kỹ năng rất quan trọng. Hãy tưởng tượng hai trader, người thứ nhất mỗi lần thua mất 100 đô, người thứ hai mỗi lần thua chỉ mất 10 đô. Sau 10 lệnh thua liên tiếp, người thứ nhất gần như không còn cơ hội, trong khi người thứ hai vẫn còn phần lớn tài khoản. Và chỉ cần một vài giao dịch tốt, họ hoàn toàn có thể phục hồi lại tài khoản của mình. Đây chính là sức mạnh của quản lý vốn. Bạn không thể kiểm soát thị trường, nhưng bạn luôn có thể kiểm soát khoản tiền mình chấp nhận mất. Đó là điều nằm trong tầm tay của mọi trader. Một sai lầm khác rất ít được nhắc đến đó là tăng khối lượng giao dịch sau chuỗi thắng. Sau vài lệnh giao dịch có lợi nhuận, trader bắt đầu nghĩ có lẽ mình đã thực sự hiểu thị trường. Hôm nay đang rất may, nếu tăng lót lên thì sẽ kiếm được nhiều hơn. Nhưng chính lúc đó, sự tự tin quá mức bắt đầu xuất hiện và thị trường thường không quan tâm bạn vừa thắng bao nhiêu lệnh. Một lệnh thua với khối lượng quá lớn có thể xóa sạch thành quả của bạn ở nhiều tuần trước đó. Trader chuyên nghiệp không thay đổi quy tắc quản lý vốn chỉ vì cảm xúc. Dù thắng hay là thua, họ vẫn tuân thủ đúng mức rủi ro đã đặt ra. Bởi vì điều tạo nên sự ổn định không phải là cảm xúc mà là sự nhất quán. Vậy tại sao nhiều trader kiếm được tiền nhưng vẫn thất bại ạ? Đây là điều khiến rất nhiều người bất ngờ. Có những trader kiếm được lợi nhuận nhưng cuối cùng vẫn mất hết. Nguyên nhân không nằm ở chiến lược mà là nằm ở việc họ không biết bảo vệ thành quả. Ví dụ một tài khoản tăng từ 1.000 đô lên 1.500 đô. Lúc này trader cảm thấy rất tự tin với chiến lược giao dịch của mình. Họ bắt đầu giao dịch lớn hơn, mạo hiểm nhiều hơn. Và chỉ vài lệnh sau, tài khoản quay trở về 1.000 đô, thậm chí thấp hơn. Điều này cho thấy kiếm tiền được là một kỹ năng, giữ được tiền còn lại là một kỹ năng khó hơn. Và quản lý vốn chính là cây cầu nối giữa hai điều đó. Rất nhiều trader bước vào thị trường với suy nghĩ hôm nay mình phải kiếm được thật nhiều tiền. Nhưng trader chuyên nghiệp lại có một mục tiêu khác. Hôm nay mình phải giao dịch đúng. Hai cách suy nghĩ này tạo ra hai kết quả hoàn toàn khác nhau. Khi mục tiêu là kiếm được thật nhiều, bạn sẽ rất dễ tăng lót, giao dịch quá nhiều, không kiên nhẫn, không tuân thủ kế hoạch. Ngược lại, khi mục tiêu là giao dịch đúng, lợi nhuận sẽ đến như là một hệ quả. Forex không phải là nơi ai kiếm được nhiều nhất trong một ngày sẽ chiến thắng. Đó là nơi ai bảo vệ được tài khoản lâu nhất sẽ có nhiều cơ hội thành công nhất. Nếu phải dùng một hình ảnh để mô tả quản lý vốn, tôi sẽ gọi đó là dây đai an toàn khi lái xe. Bạn không thắt dây đai an toàn chỉ vì nghĩ rằng mình sẽ gặp tai nạn. Bạn thắt dây an toàn để nếu điều không mong muốn xảy ra, hậu quả sẽ được giảm xuống mức thấp nhất. Quản lý vốn trong Forex cũng vậy. Bạn không đặt giới hạn rủi ro vì nghĩ rằng mình sẽ luôn sai. Bạn đặt giới hạn rủi ro để nếu mình sai, tài khoản sẽ vẫn được bảo vệ. Đó là sự khác biệt giữa người giao dịch có kế hoạch và người chỉ đang đặt cược. Nếu sau video hôm nay bạn chỉ nhớ một điều duy nhất thì hãy nhớ điều này. Đừng bao giờ quyết định khối lượng giao dịch trước. Hãy quyết định mức rủi ro trước. Đừng hỏi tôi nên vào bao nhiêu lót, mà hãy hỏi nếu giao dịch này sai, tôi sẵn sàng mất bao nhiêu tiền. Chỉ cần thay đổi được câu hỏi, bạn đã bắt đầu suy nghĩ giống như một trader chuyên nghiệp hơn rất nhiều. Đó cũng là bước đầu tiên để xây dựng một hành trình giao dịch bền vững. Và từ đây, như phần trước tôi đã có hứa với các bạn, đó là cuối video tôi sẽ giới thiệu được các bạn một quy tắc rất là thú vị trong quản lý vốn. Nó là một trong những yếu tố quan trọng tạo nên thành công của một trader chuyên nghiệp. Quy tắc mà tôi muốn nói đến ở đây chính là không giao dịch cùng khối lượng với những tín hiệu khác nhau. Tuy nhiên, bạn rất là lưu ý nhé. Cái quy tắc mà tôi nêu ra ở đây nó chỉ áp dụng cho những người có kinh nghiệm. Nếu như bạn chưa có kinh nghiệm thì bạn hãy đừng vội áp dụng nó. Hoặc nếu như có thử thì bạn hãy thử nó trên tài khoản demo nhé. Đây ạ, tôi sẽ lấy ví dụ cho các bạn trực tiếp ở trên nền tảng MetaTrader 4. Đây là biểu đồ trên nền tảng MetaTrader 4 của cái sản phẩm vàng. Có rất là nhiều những cái chiến lược khác nhau mà các bạn có thể giao dịch và áp dụng với cái lĩnh vực Forex này. Và ở đây thì tôi nêu ra một cái cách áp dụng đối với cái chiến lược đơn giản nhất, đó là chiến lược sử dụng trendline. Thì chúng ta sẽ giao dịch khi mà giá nó quay trở lại trendline hoặc là nó phá trendline, đúng không ạ? Và đây này, tôi lấy tình huống này nhé. Khi mà giá nó phá cái trendline tăng này, nó tạo ra một cái trendline giảm, đấy, nó tạo ra một cái đáy mới thấp hơn cái đáy trước đó này, đấy, tạo muốn lên một cái đỉnh mới thấp hơn cái đỉnh trước đó này, thì chúng ta sẽ vẽ được một cái đường trendline như thế này.
Đó, và khi mà chúng ta đã vẽ ra được những cái đường trendline như thế này thì ở đây nó đã khởi đầu cho một cái xu hướng mới, đúng không ạ? Và trong trường hợp giá nó quay trở lại trendline thì chúng ta sẽ tìm kiếm những cái tín hiệu đảo chiều ở đây để chúng ta thực hiện những cái lệnh bán. Đấy, bởi vì ở đây là một cái trendline giảm mà. Trong trường hợp trendline tăng thì chúng ta sẽ tìm kiếm cái điểm mua. Đấy. Thế thì lấy ví dụ chúng ta giao dịch một cái lệnh bán tại cái vị trí này chẳng hạn. Đấy, đây là cái vị trí mà giá nó quay trở lại cái trendline khi mà trendline mới được hình thành, đúng không ạ? Và ở những cái thời điểm như thế này này thì chúng ta hoàn toàn có thể giao dịch với một cái khối lượng lớn hơn so với những cái thời điểm mà giá nó quay trở lại cái trendline ở cái giai đoạn sau đó nhé. Đấy, ví dụ ở đây khi mà giá nó đi xuống này, nó quay trở lại trendline như thế này thì tại cái vị trí như thế này chúng ta sẽ có thể giao dịch cái khối lượng chỗ này nó nhỏ hơn cái khối lượng ở đây. Đấy. Chẳng hạn chỗ này các bạn có thể đặt cái quy tắc quản lý vốn ở đây đó là 2% cho mỗi lệnh. Thì tại cái vị trí này các bạn chỉ nên đặt 1% thôi, hoặc thậm chí là thấp hơn. Đó. Lý do tại vì sao ạ? Bởi vì ở những cái lần sau như này thì cái xác suất thắng của cái lệnh nó sẽ bị giảm đi. Đấy, thì các bạn thấy nhé, tại cái vị trí này nó đi xuống một đoạn, sau đó nó lại đi lên này. Đấy, thì rõ ràng nếu như mà chúng ta đặt một cái lệnh bán ở chỗ này thì khi giá nó quay trở lại như thế này thì cái lệnh đó nó đã bị thua lỗ rồi, đúng không ạ? Tất nhiên nó chỉ thua lỗ khi mà chúng ta không dịch stop loss thôi. Thế còn nếu như mà giá nó đi xuống một đoạn, chúng ta dịch stop loss cho cái lệnh bán ở đây thì cùng lắm là cái lệnh nó bị hòa, hoặc là chúng ta vẫn còn lãi nhưng mà lãi ít thôi. Đấy. Thế thì lưu ý đó là chúng ta sẽ điều chỉnh cái khối lượng giao dịch của mình tùy vào việc đó là cái tín hiệu đó nó có cái xác suất thắng cao hay là không. Ở những cái trường hợp tín hiệu không có xác suất thắng cao lắm mà chúng ta vẫn chấp nhận vào lệnh thì chúng ta hãy để cái rủi ro cho một lệnh nó nhỏ đi. Đó, thì cái hướng tiếp cận nó là như vậy. Thế còn với mỗi cái chiến lược khác nhau thì chúng ta sẽ có cái vị trí để vào lệnh nó là khác nhau. Cái độ tin tưởng của tín hiệu theo mỗi cái phương án giao dịch nó sẽ là khác nhau. Cho nên là chúng ta sẽ rất là linh hoạt trong cái việc áp dụng cái quy tắc này nhé. Vậy tóm lại ở đấy thì một trader nên mạo hiểm bao nhiêu tiền cho mỗi lệnh ạ? Câu trả lời đó là không có một con số nào đúng cho tất cả mọi người. Bởi cái điều đó nó còn phụ thuộc vào quy mô tài khoản, kinh nghiệm giao dịch, khả năng chịu rủi ro và hệ thống mà bạn đang sử dụng. Bạn đang sử dụng một cái hệ thống giao dịch scalping nó khác. Bạn đang sử dụng một cái hệ thống giao dịch swing trading nó khác. Đấy, cách mà chúng ta chấp nhận rủi ro cho mỗi cái phương án giao dịch đó nó sẽ là khác nhau. Tuy nhiên ở đấy, đối với phần lớn các trader mới, mức rủi ro khoảng 1% cho mỗi giao dịch là một lựa chọn hợp lý. 2% có thể được cân nhắc khi bạn đã có nhiều kinh nghiệm hơn và duy trì được kỷ luật. Điều quan trọng nhất không phải là cách nhân đôi tài khoản trong một thời gian ngắn, mà là cách xây dựng một cái phương pháp giao dịch giúp bạn vẫn còn vốn sau hàng trăm giao dịch. Hãy nhớ, trong Forex, không phải người thắng lớn nhất sẽ tồn tại lâu nhất, mà là người biết giới hạn của những khoản thua của mình. Bởi khi tài khoản còn, cơ hội vẫn còn. Có một sự thật mà rất nhiều trader chỉ nhận ra sau nhiều năm giao dịch. Thị trường không thưởng cho sự liều lĩnh, thị trường chỉ thưởng cho sự kỷ luật. Một chiến lược tốt có thể giúp bạn tìm được cơ hội, nhưng chính quản lý vốn mới giúp bạn giữ được thành quả. Đừng cố gắng trở thành người kiếm được nhiều tiền nhất chỉ sau vài ngày. Hãy trở thành người vẫn còn giao dịch sau nhiều năm, bởi đó mới là nền tảng để xây dựng lợi nhuận bền vững trong thị trường Forex. Nếu video hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn vì sao quản lý vốn là nền tảng quan trọng nhất trong giao dịch Forex, hãy nhấn like để ủng hộ kênh nhé. Đừng quên subscribe kênh Từ Học Forex và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video kiến thức Forex nền tảng, thực tế và dễ hiểu dành cho người mới bắt đầu. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới. Nếu có tài khoản 1.000 đô, bạn sẽ chọn mạo hiểm 1% hay là 2% hoặc là cao hơn cho mỗi lệnh giao dịch. Và vì sao lại như vậy? Chúng tôi sẽ đọc và phản hồi trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Từ Học Forex.